Chết rồi.
hơi luôn. Qua bên phụ quốc rồi là giúp thần nữa là nó
chạy cái gì mát thôi. Nó còn mát thôi. Tôi tưởng ăn hả? Tưởng ăn hả? Làm gì? Trời ơi, trời quá, anh ăn ơi. Mua qua để kịp gì. Rồi happy rồi. Nay mới không. Nay được thua mà tới 4 game là happy rồi phải không? Thường có 1 game. Vẫn còn ăn uống luôn. Đấy, từ từ lên thì cũng vui rồi. Yeah.